Cựu Tổng Giám đốc Công ty Chè Việt Nam thừa nhận sai phạm khi quản lý đất vàng. Cựu Tổng Giám đốc Tổng Công ty Chè Việt Nam Nguyễn Thiện Toàn bị cáo buộc gây thiệt hại 38 tỷ đồng. Tại tòa, ông Toàn đã thừa nhận sai phạm trong việc quản lý đất vàng, gây thất thoát, lãng phí. Chiều ngày 14 tháng 4, Hội đồng xét xử sơ thẩm Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội tiến hành xét hỏi dàn cựu lãnh đạo Tổng Công ty Chè Việt Nam Vinati trong vụ án vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng. Trong vụ án này, cựu Tổng Giám đốc Tổng Công ty Chè Việt Nam Nguyễn Thiện Toàn bị đưa ra xét xử về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí. Trả lời thẩm vấn, bị cáo này thừa nhận khu đất tại số 225 Nam Kỳ Khởi Nghĩa, thành phố Hồ Chí Minh là đất thuê 50 năm. Thời điểm cổ phần hóa, Vinati tiếp tục được sử dụng đất để phục vụ hoạt động kinh doanh. Khi thực hiện thoái vốn tại liên doanh, nhà nước đã thu được gần 28 tỷ đồng tiền thuê đất 50 năm trả tiền một lần. Còn Vinati thu được tài sản trên đất là 21 tỷ đồng và 4 tỷ đồng lợi thế quyền thuê đất. Đối với khu đất ở đường Trần Khát Trân, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội, Vinati được sử dụng 238.500 đô la tiền thuê đất trong 30 năm để góp vốn vào liên doanh Hotel Indochine Việt Nam. Sau đó, đơn vị này đã nhận nợ tiền thuê đất với nhà nước. Phương án giải quyết có thể hạch toán tăng tài sản nhà nước đầu tư vào Vinati hoặc Vinati sẽ trả khoản nợ này. Về khu đất 11.635 m² tại đường Chè Hương, Hải Phòng, ông Toàn khai theo quy định tại luật doanh nghiệp, thời điểm đó buộc phải bán cho cổ đông sáng lập tại doanh nghiệp dự án là công ty Nam Cường với giá 20,5 tỷ đồng. Bị cáo thừa nhận sai phạm trong việc bán 870 m² đất là đất thuê lâu dài phải xác định lại giá trị và bán đấu giá công khai. Trong khi đó, cựu kế toán trưởng Tổng Công ty Chè Việt Nam Đặng Văn Tới khai, khi Tổng Công ty chuyển nhượng quyền sử dụng đất tại 225 Nam Kỳ Khởi Nghĩa, bị cáo không biết, chỉ đến khi có báo cáo kiểm toán mới biết và có báo cáo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn. Về cáo buộc sai phạm tại khu đất 1.500 m² Trần Khát Trân, bị cáo Tới cho hay đã báo cáo với Vũ Ngọc Tự, khi đó là Chủ tịch Hội đồng thành viên Tổng Công ty Chè về quy định phải bán đấu giá, nhưng thực hiện như thế nào lại thuộc về quyền quyết định của Hội đồng thành viên. Theo cáo buộc, ông Tới đã không hạch toán bổ sung tài sản là quyền sử dụng đất thuê 50 năm trả tiền một lần tại nhà đất số 225 đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa vào giá trị doanh nghiệp khi cổ phần hóa Vinati. Bị cáo Tới hạch toán tiền chuyển nhượng phần vốn góp là quyền sử dụng đất thuê 30 năm khu đất 1.500 m² tại đường Trần Khát Trân và 11.635 m² đất ở đường Chè Hương không qua đấu giá là trái pháp luật, gây hậu quả thiệt hại cho nhà nước tổng số hơn 38 tỷ đồng. Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao nêu rõ, Tổng Công ty Chè được nhà nước giao quản lý, sử dụng 11 cơ sở nhà đất. Quá trình quản lý, sử dụng các khu đất trên, Hội đồng Quản trị, Ban Tổng Giám đốc Tổng Công ty Chè và các cá nhân liên quan đã có hành vi trái pháp luật, gây hậu quả thiệt hại hơn 38 tỷ đồng cho nhà nước ở 3 khu đất gồm nhà đất 225 Nam Kỳ Khởi Nghĩa, thành phố Hồ Chí Minh, diện tích đất 1.500 m² tại đường Trần Khát Trân, Hà Nội và 11.635 m² đất ở đường Chè Hương, Hải Phòng. Cụ thể, đối với nhà đất 225 Nam Kỳ Khởi Nghĩa, theo quyết định của cơ quan có thẩm quyền thì sau cổ phần hóa, khu này vẫn là đất thuê trả tiền hàng năm, không tính vào giá trị doanh nghiệp khi cổ phần hóa. Khu đất này được giao cho Vinati tiếp tục thuê và đứng tên trên giấy chứng nhận quyền sử dụng đất. Tuy nhiên, khi đang thực hiện cổ phần hóa, bị cáo Nguyễn Thiện Toàn và các đồng phạm đã thống nhất ký các nghị quyết, văn bản thỏa thuận, hợp đồng vay tiền, nộp tiền đất một lần, chuyển nhượng quyền sử dụng đất trong tương lai cho công ty Gigabyte. Cơ quan tố tụng cáo buộc hành vi trên của bị cáo Nguyễn Thiện Toàn là trái pháp luật, gây hậu quả thiệt hại cho nhà nước hơn 38 tỷ đồng. Chiều ngày 14 tháng 4, phiên tòa kết thúc phần xét hỏi. Ngày 15 tháng 4, hội đồng xét xử tiếp tục làm việc, phiên xét xử bước sang phần tranh luận.